Chị gái Úc phá vỡ mọi định kiến, gặp sự cố, bị lừa nhưng vẫn không muốn rời Việt Nam. Tưởng như chỉ là một chuyến du lịch ngắn ngày, nhưng không ai ngờ rằng Hà Nội lại trở thành bước ngoặt trong hành trình khám phá thế giới của một chị gái người Úc tên Phoebe. Phoebe đến Việt Nam với cả một ba lô đầy định kiến, Hà Nội ồn ào, giao thông như ác mộng, đồ ăn khó nuốt và đâu đó là những cảnh báo về lừa đảo. Ngay ngày đầu tiên, chị ấy té xe giữa phố, trượt dài trên vỉa hè ướt bia và tưởng chừng sẽ phải kết thúc chuyến đi sớm hơn dự kiến. Nhưng điều bất ngờ nhất, Phoebe không bỏ chạy, mà ngược lại, chị ấy cười. Rồi đứng dậy, rồi tiếp tục hành trình với một nụ cười ngơ ngác đầy phấn khích. Từ những hàng cà phê vỉa hè nơi người dân ngồi lặng ngắm dòng xe máy như thác đổ, đến ly cà phê muối gây nghiện đến mức tim đập nhanh vì caffeine quá liều. Từ ổ bánh mì có một sợi tóc bất ngờ khiến chị ấy nhăn mặt, đến món phở khô cay đến xé họng khiến nước mắt rơi, mà lại khiến chị càng ăn, càng nghiện. Và giữa mê cung phố cổ ấy, chị gái Úc Phoebe nhận ra những điều tưởng là hỗn loạn lại chính là nét duyên không thể tìm thấy ở đâu khác. Dù từng bị gánh hàng rong dụ chụp ảnh rồi đòi tiền, dù từng hoảng hốt vì phố tàu hỏa chỉ cách đầu vài mét, dù từng lạc đường, bị mưa và gần như gào lên tôi đang làm gì ở đây. Nhưng sau tất cả, Phoebe thốt lên một câu mà chính bản thân cũng không ngờ, tôi không muốn rời khỏi Việt Nam. Tôi muốn được sống ở đây, ít nhất một lần trong đời. Đây không chỉ là một chuyến đi, đây là lời chia tay với định kiến. Và là lời yêu đầu tiên dành cho một thành phố tưởng chừng khó yêu, Hà Nội. Xin chào cả nhà, đây là Blogger Việt Nam. Hôm nay, tôi sẽ kể lại hành trình siêu lầy lội, siêu drama của chị Phoebe, một cô gái Úc đã bị Hà Nội hớp hồn chỉ trong 2 ngày. Từ té xe máy trên phố Bùi Viện, cháy miệng vì ớt, đến những khoảnh khắc ngỡ ngàng trước phố đường tàu, chị ấy đã trải qua đủ mọi cung bậc cảm xúc. Nhưng sau tất cả, chị ấy vẫn tuyên bố, Hà Nội, tôi yêu mi mất rồi. Cả nhà sẵn sàng chưa? Cầm ly trà sữa, ngồi xuống và cùng tôi khám phá nào. Phoebe, cô gái Úc tóc vàng, mắt xanh, vừa đáp xuống sân bay Nội Bài đã bị cuốn ngay vào cái năng lượng bùng nổ của Hà Nội. Thủ đô của chúng ta, cả nhà ơi, là nơi mà cái cũ và cái mới đan xen nhau như một màn nhảy flash mode bất ngờ. Khu phố cổ với những con hẻm nhỏ xíu, tiếng giao hàng của các cô bán rong, mùi phở thơm lừng từ những quán ăn vỉa hè, tiếng xe máy bíp bíp không ngừng, tất cả như một bản giao hưởng hỗn loạn mà Phoebe mê tít. Chị ấy mô tả Hà Nội như một ly cà phê Việt Nam, đậm đà, mạnh mẽ và làm tim đập thình thịch. Hà Nội là nơi lịch sử và hiện đại va chạm nhau, tạo ra một thứ gì đó rất riêng, rất Việt Nam, Phoebe nói. Từ những ngôi chùa cổ kính hàng trăm năm tuổi, nơi mùi nhang trầm quyện với không khí tĩnh lặng, đến những quán cà phê hipster với decor siêu xịn mịn. Hà Nội như một bức tranh đầy màu sắc mà bất kỳ ai cũng phải thốt lên, trời ơi, Việt Nam đỉnh thật. Tôi nghe mà tự hào ghê, cả nhà có thấy vậy không? Phoebe đến Hà Nội với tâm thế của một du khách tò mò nhưng đầy nghi ngại. Chị ấy từng nghe bạn bè cảnh báo, Hà Nội đông đúc, giao thông hỗn loạn, cẩn thận bị lừa. Nhưng chỉ sau vài giờ ở đây, chị ấy đã bị cuốn vào nhịp sống của thành phố, quên luôn những định kiến ban đầu. Tôi không ngờ Hà Nội lại có sức hút mạnh mẽ đến vậy, chị ấy nói, mắt sáng rực như vừa khám phá ra một kho báu. Để bắt đầu hành trình, Phoebe không chọn đi bộ thong dong hay ngồi Grab an toàn đâu, mà chơi lớn, nhảy lên xe máy, đi tour khám phá Hà Nội với một anh hướng dẫn viên siêu chất tên Bruno. Nghe cái tên Bruno là thấy cool ngầu rồi, đúng không? Phoebe bảo, tôi book tour riêng mà không biết, may mắn quá trời. Và thế là chị cùng Bruno lao vào dòng xe máy đông như mắc cửi, len lỏi qua những con hẻm phố cổ, sẵn sàng khám phá những góc phố độc đáo nhất của Hà Nội. Phoebe kể rằng cảm giác ngồi sau xe máy, gió lùa qua tóc, ngắm nhìn những tòa nhà cổ kính xen lẫn các quán ăn đường phố, làm chị ấy cảm thấy như đang sống trong một bộ phim phiêu lưu. Tôi chưa bao giờ thấy giao thông nào điên rồ mà thú vị như ở đây, chị ấy cười lớn. Những chiếc xe máy chở cả gia đình, những cô bác bán hàng rong với gánh xôi, gánh chè, tất cả đều khiến Phoebe háo hức như đứa trẻ lần đầu đi công viên. Nhưng mà drama đến ngay từ đầu. Khi đi qua phố Bùi Viện, cái phố bia bọt nổi tiếng, nơi mà đêm nào cũng nhộn nhịp như hội, trời vừa mưa xong, đường thì trơn, lại thêm tí bia, tí dầu mỡ từ các quán nhậu và bar. Xe của Phoebe và Bruno trượt một phát, ngã lăn quay. Phoebe kể lại, giọng đầy phấn khích, tôi tưởng chuyến đi này xong rồi, ai ngờ mới chỉ là khởi đầu. May là không ai bị gì, chị ấy còn quay lại được cảnh đó trên iPhone, kiểu, coi nè, tôi té mà vẫn xinh nha. Phoebe cười lớn, bảo không phải lỗi của Bruno, tại đường trơn quá, mà Bruno thì lái chậm như rùa bò. Chị ấy còn đùa, nếu không té, chắc tôi chưa cảm được cái chất Hà Nội đâu.
Sau màn té xe nhớ đời, Phoebe với Bruno dừng lại để chill một tí với cà phê Việt Nam. Chị ấy mê cái văn hóa cà phê vỉa hè của mình lắm. Ngồi trên ghế nhựa nhỏ xíu, thấp lè tè, nhìn dòng xe máy chạy qua như thác đổ, nghe tiếng còi xe inh ỏi, mà sao nó chill đến lạ. Bruno dẫn Phoebe đi thử một ly cà phê đặc biệt từ vùng cao nguyên Việt Nam, mà chị ấy mô tả là cà phê gì mà uống xong có vị trà ở hậu vị, lạ lắm luôn. Phoebe cầm ly cà phê được gói trong túi ni lông, kiểu Việt Nam chính gốc, mà lóng ngóng không biết mở ra sao. Bruno phải chỉ từng bước, coi nè, cầm vậy nè, uống vậy nè. Chị ấy uống một ngụm, mắt sáng rực, thốt lên, trời ơi, ngon quá trời. Phoebe còn bảo, cái vibe ngồi vỉa hè, ngắm xe cộ, nghe tiếng ồn ào của Hà Nội, nó làm chị cảm thấy như đang sống thật sự trong lòng thành phố này. Chị ấy kể thêm, ở Úc, tôi hay ngồi trong những quán cà phê sang chảnh, nhưng không nơi nào có cái không khí như ở đây. Ngồi vỉa hè, nhìn mọi người đi qua, từ bác xe ôm đến cô bán hoa, tôi cảm giác như mình là một phần của Hà Nội. Phoebe còn đùa, ngồi đây mà không té xe lần nữa là tôi thấy may mắn lắm rồi. Chị ấy kể rằng ly cà phê đó không chỉ ngon mà còn làm chị ấy quên luôn cái vụ té xe vừa rồi. Tôi nghĩ cà phê Việt Nam có ma thuật gì đó, làm tôi thấy yêu đời hơn. Chị ấy cười lớn, làm cả quán cà phê quay ra nhìn. Chùa cổ và bài học văn hóa. Rời quán cà phê, Bruno dẫn Phoebe đến một ngôi chùa cổ gần 1.500 năm tuổi, một trong những ngôi chùa lâu đời nhất ở Hà Nội. Ngôi chùa này từng bị phá hủy tới 70% trong chiến tranh Việt Nam, nhưng được xây lại với tháp sen, biểu tượng của Phật giáo Việt Nam, tượng trưng cho sự tinh khiết vươn lên từ bùn lầy. Phoebe mê mẩn cái không gian trầm mặc, với những bông hoa sen được khắc khắp nơi, như một lời nhắc nhở về sự thanh tịnh giữa cái hỗn loạn của thành phố. Chị ấy kể, tôi bước vào chùa, mùi nhang trầm làm tôi thấy bình yên lạ lùng. Ở đây, thời gian như chậm lại, không còn tiếng xe máy, không còn sự hối hả. Phoebe đứng trước tháp sen, ngắm những chi tiết chạm khắc tinh xảo và cảm nhận được sự sâu sắc của văn hóa Việt Nam. Bruno còn giải thích sự khác biệt giữa chùa và đền, đúng chất hướng dẫn viên xịn. Chùa là nơi thờ Phật, còn đền là nơi thờ những nhân vật lịch sử như vua, tướng hay anh hùng. Phoebe nghe xong gật gù, ồ, tôi học được cái gì đó hay ho rồi nè. Chị ấy còn bảo Bruno làm vlogger thay mình luôn, vì anh này vừa dẫn tour, vừa quay phim, vừa kể chuyện siêu cuốn. Hôm đó trời mưa lất phất, tưởng là xui, ai ngờ Phoebe lại khoái chí, mưa thì mưa, nhưng trời mát hơn, đi chơi thích hơn nhiều. Chị ấy còn nhắc cả nhà nhớ mặc đồ kín đáo khi vào chùa, vai phải che, quần áo lịch sự, không là bị nhắc ngay. Phoebe kể rằng chị ấy từng thấy một du khách bị mời ra vì mặc áo dây, nên chị ấy cẩn thận mặc áo dài tay, dù trời nóng như đổ lửa. Phố Đường Tàu, trải nghiệm đỉnh cao Hà Nội. Tới đoạn này là tôi phải hét lên vì phấn khích. Bruno dẫn Phoebe đến phố Đường Tàu Hà Nội, cái nơi mà tàu hỏa chạy sát giạt mấy quán cà phê, mấy ngôi nhà. Chị ấy đến đúng lúc tàu chạy qua, gần đến mức tưởng chừng như đụng luôn. Phoebe hét lên, trời ơi, đỉnh quá, đỉnh quá. Chị ấy bảo đây là trải nghiệm không thể bỏ qua khi đến Hà Nội, và nếu được, cả nhà phải book tour với Bruno. Vì anh này không chỉ dẫn đường mà còn kiêm luôn Instagram husband, cầm 3 cái máy quay giúp Phoebe chụp ảnh, quay phim đẹp lung linh. Phoebe kể, tôi đứng đó, tàu chạy qua cách tôi có vài mét, tim đập thình thịch luôn. Nhưng mà, trời ơi, nó thú vị không tả nổi. Chị ấy còn khoe một cái nắp chai bia, kiểu như kỷ vật của chuyến đi, đúng là lầy lội hết sức. Phoebe còn kể thêm một chi tiết hài hước, Bruno cầm 3 cái máy quay, vừa chạy theo tàu, vừa quay phim cho tôi, mà vẫn cười tươi như không có gì. Tôi tự hỏi anh này lấy năng lượng từ đâu vậy? Chị ấy bảo rằng nếu không có Bruno, chắc chị ấy đã không thể bắt được khoảnh khắc tàu chạy qua đẹp như thế. Ẩm thực đường phố, từ phở đến cà phê muối. Bây giờ đến phần tôi thích nhất, ăn uống. Bruno dẫn Phoebe đi ăn trưa ở một quán Việt Nam với gỏi cuốn tươi và phở khô. Chị ấy ăn chay nên mọi món đều là phiên bản vegetarian, nhưng nhà hàng cũng có món mặn cho ai thích thịt. Gỏi cuốn thì giòn tươi với rau sống, bún và chút đậu phụ, nhưng Phoebe thích chả giò chiên hơn vì nó giòn dụ, cắn một miếng là nghe rộp rộp trong miệng. Còn phở khô thì ăn với nước chấm cay, mà Phoebe chơi lớn, cho cả đống ớt vào, kết quả là trời ơi, cay cháy miệng luôn. Chị ấy vừa ăn vừa la, vừa cười, kiểu tôi không tin Bruno nói ớt này cay, giờ thì tôi tin rồi. Nước mắt chị ấy chảy, miệng thì cay xè, nhưng vẫn cố ăn tiếp, bảo cay thì cay, nhưng ngon quá, không dừng được. Tôi xem mà vừa buồn cười vừa phục cái tinh thần chiến đấu với đồ ăn Việt Nam của chị ấy. Phoebe khen tour này đỉnh vì mọi thứ,
từ cà phê đến đồ ăn đều được bao gồm trong giá tour. Chị ấy nói, đi xe máy khám phá Hà Nội là cách tuyệt nhất để cảm nhận thành phố này, nhất là với mấy bạn đi du lịch một mình như tôi. Phoebe kể rằng cảm giác ngồi sau xe máy, vừa ngắm phố phường, vừa dừng lại ăn uống, làm chị ấy cảm thấy như một người Hà Nội thực thụ. Ngày thứ hai, Phoebe tham gia một tour ẩm thực chung với hai người bạn mới, Bobby và April, đến từ New Zealand. Họ gặp hướng dẫn viên Chloe, bắt đầu hành trình tại nhà thờ lớn, một công trình kiến trúc Pháp cổ kính giữa lòng Hà Nội. Phoebe tranh thủ chạy sang cổng cà phê mua ly cà phê sữa đá yêu thích, giá có 49.000 đồng thôi, mà chị ấy khen nức nở, cà phê này làm tôi sống lại mỗi ngày. Sữa đặc, chút vị dừa, đúng là thiên đường. Tour ẩm thực bắt đầu với bánh mì bà Mụ, ngay gần nhà thờ lớn. Nhưng ôi không, drama lại đến. Phoebe phát hiện một sợi tóc trong bánh mì. Chị ấy quay lại cảnh đó, kiểu, trời ơi, tôi muốn ói. Nhưng vẫn giữ tinh thần vui vẻ, đúng chất du khách lầy lội. Chị ấy bảo, thôi, chuyện nhỏ, bánh mì vẫn ngon, nhưng lần sau tôi sẽ kiểm tra kỹ hơn. Tiếp theo, họ thử bánh cuốn chay với nhân đậu phụ, ăn kèm nước mắm pha chanh và ớt. Phoebe khen bánh cuốn nhẹ, hợp ăn sáng, còn bảo kết hợp với cà phê sữa đá thì đúng là thiên đường. Chị ấy hướng dẫn cách pha nước mắm, cho chút chanh, chút ớt, nhưng đừng nhiều quá, không là cay xè như tôi. Phoebe còn đùa rằng chị ấy suýt hủy diệt vị giác vì cho quá nhiều ớt, nhưng vẫn thích thú vì đồ ăn Việt Nam có cái gì đó làm tôi không thể dừng lại. Đến phần tráng miệng, Phoebe được thử cà phê muối, món đặc sản với sữa đặc, cà phê và kem muối. Chị ấy uống một ngụm, mắt sáng rực, ngon quá, dễ uống quá. Nhưng vì uống tới ly cà phê thứ hai trong ngày, chị ấy hơi run run, kiểu tôi sắp bắn lên mặt trăng luôn rồi. Ngoài ra, chị còn thử bánh rán, loại bánh nhiều dầu, đậm đà, ăn kèm cà phê thì đúng là combo hoàn hảo. Phoebe kể, bánh rán này làm tôi nhớ bánh donut ở Úc, nhưng mà nó có cái gì đó rất Việt Nam, rất đặc biệt. Phoebe ở khách sạn Hà Nội Center Sin, ngay trung tâm phố cổ, gần đủ thứ, quán ăn, bar, shop, đủ cả. Khách sạn mang phong cách Pháp, với nội thất sang chảnh, từ những bức tường sơn vàng nhạt đến những chi tiết trang trí cổ điển. Phòng của Phoebe ở tầng cao nhất, có ban công nhìn ra phố cổ, rộng rãi, thoải mái, dù chị ấy nhận xét là hơi cũ xíu ở vài chỗ, nhưng vẫn đáng yêu. Nhân viên khách sạn thì siêu nhiệt tình, giúp Phoebe sắp xếp mọi thứ từ A đến Z, từ đặt tour, đặt xe, đến gợi ý những quán ăn ngon. Chị ấy kể, tôi hỏi gì nhân viên cũng trả lời tận tình, còn giúp tôi chọn quán ăn chay nữa. Dịch vụ ở đây đúng là đỉnh cao. Nhưng mà, có một cái drama nhỏ, khách sạn nằm ngay phố Bùi Viện nên ban đêm ồn kinh khủng. Nhạc bar, tiếng người nhậu vang đến 1 giờ sáng. Phoebe thì chill, bảo, tôi thích cái ồn ào này, làm tôi thấy bớt cô đơn. Chị ấy kể rằng tiếng nhạc và tiếng cười từ phố Bùi Viện làm chị ấy cảm thấy như đang ở trung tâm của mọi sự kiện. Nhưng chị ấy cũng cảnh báo, nếu mẹ tôi mà ở đây, chắc bà phát điên luôn. Cả nhà nào thích yên tĩnh thì nên chọn khách sạn khác, Phoebe có để link trong mô tả video đó nha. Phoebe còn chia sẻ một chi tiết thú vị, tôi đứng trên ban công, nhìn xuống phố Bùi Viện lúc 11 giờ đêm, thấy mọi người nhậu nhẹt, hát hò, tôi chỉ muốn nhảy xuống nhập hội luôn. Chị ấy bảo rằng cái không khí sôi động của Hà Nội làm chị ấy quên đi mọi mệt mỏi của ngày dài. Buổi chiều, Phoebe đi xích lô quanh Hà Nội, tour 45 phút với giá siêu hời, 75.000 đồng, nhờ hướng dẫn viên Chloe điều giúp. Chị ấy ngồi xích lô, ngắm phố phường, cười tươi như hoa, cả nhà ơi, đi xích lô chill thế này là phải thử nha. Phoebe kể rằng cảm giác ngồi xích lô, lướt qua những con phố cổ, nhìn người dân Hà Nội đi lại, làm chị ấy thấy như đang sống trong một bức tranh sống động. Chị ấy còn đùa với bác tài xích lô, bác ơi, chạy chậm thôi, tôi muốn ngắm hết Hà Nội. Bác tài cười lớn, đáp lại bằng một câu tiếng Việt mà Phoebe không hiểu, nhưng chị ấy vẫn gật gù, kiểu, dù không hiểu, nhưng tôi thấy vui lắm. Đến tối, Phoebe ăn tối cùng Chloe, Bobby và April tại nhà hàng chay Green Inn. Nhà hàng này chuyên món Việt Nam thuần chay, rất hợp với Phoebe và April, người bị dị ứng hải sản. Họ ăn món khai vị nấm và mì giả cua với đậu phụ, nước dùng thơm lừng, thêm rau tươi và măng. Phoebe không quên cho thêm ớt vào nước dùng, khen, nước dùng đỉnh của chóp, ớt làm nó bùng nổ luôn. Chị ấy kể, tôi chưa bao giờ nghĩ đồ chay Việt Nam lại ngon đến vậy. Món mì giả cua này, tôi ăn mà cứ tưởng là cua thật. Cả nhóm thân nhau đến mức lập group chat, cùng đi ăn tối như hội bạn thân. Phoebe xúc động, bảo, đi du lịch một mình mà gặp được mấy người bạn thế này, đúng là tuyệt vời. Chị ấy còn đùa, tôi với Bobby và April chắc sẽ hẹn nhau đi du lịch Việt Nam lần nữa,
vì Hà Nội làm tụi tôi mê quá. Cả nhà ơi, hành trình của chị Phoebe ở Hà Nội đúng là đỉnh của chóp. Từ té xe máy, cháy miệng vì ớt, đến chill trên xích lô, chị ấy đã sống hết mình với cái hồn của Hà Nội. Tôi xem mà muốn xách ba lô đi Hà Nội ngay lập tức. Phoebe đã phá vỡ mọi định kiến về Việt Nam, từ một thành phố tưởng chừng hỗn loạn, chị ấy tìm thấy một nơi đầy duyên dáng, đầy yêu thương. Cả nhà thấy sao? Comment bên dưới nha, và đừng quên like, share, subscribe để cùng tôi khám phá thêm nhiều nơi nữa. Phoebe đã nói, Hà Nội, tôi không muốn rời xa mi. Còn cả nhà thì sao? Hẹn gặp lại tuần sau, yêu cả nhà nhiều.